Con cừu nhà tôi nửa đêm sẽ đứng thẳng bên ngoài cửa sổ. Trưởng thôn nói cây liệu đứng không được. Cha tôi không tin và đặt nó vào trong nhà. Chỉ có tôi biết con cừu già kia dính qua thịt. Nó bắt chước mọi thứ của tôi, tham lam chảy nước miếng với tôi. Tiếng kêu khàn khàn phát ra từ chuồng cừu. Tôi đổ cỏ non đã cắt vào máng ăn. Sâu trong bóng tối chậm rãi đi ra một con cừu. Bởi vì tuổi tác đã lớn, lông cừu rất lộn xộn. Thậm chí một số nơi còn để lộ ra trần, sừng trên đỉnh đầu lột ra như rễ cây. Nó vùi đầu vào khe đá nhai. Đột nhiên nó không động đậy. Con cừu chậm rãi ngẩng đầu lên, kéo cỏ bằng móng trước. Tôi nhìn theo móng guốc của nó. Một viên đá bị mắc kẹt ở chỗ lõm của rãnh đá. Tôi xắn tay áo lên và đưa tay ra. Thẻ đá rất nghiêm ngặt. Con cừu miệng ẩm ướt, từng chút một đến gần cánh tay tôi, nhổ ra hơi thở. Nó bắt đầu cố ý vô ý cắn tay tôi. Hôm nay cha tôi đi giúp việc rồi. Tôi chỉ còn lại một mình trong nhà, chìa khóa cửa trong tay cha. Vì vậy, tôi chỉ có thể đặt chân lên tường để chạm vào. Không lâu sau tôi đã chạm vào đá. Nhưng khoảnh khắc tiếp theo, vị trí dưới ngón cái út, nhưng có một cơn đau nhói. Hình như có một con dao nhà bếp đang cắt thịt tôi. Tôi vô thức đấm vào. Đau đớn. Con cừu bị tôi đánh lắc đầu. Và một vết cắt xuất hiện trong lòng bàn tay của tôi. Vết thương kéo dài đến xương, máu đỏ chảy ra ngoài. Nếu tôi phản ứng chậm hơn một chút, tôi mất một nửa tay phải. Tôi tức giận đứng thẳng người, nhìn về phía con cừu già trốn sâu trong chuồng cừu, nhưng lại sửng sốt. Góc tường rơi rất nhiều đá, và tôi đang cầm một trong số đó. Đối với cây màu vàng nâu đó, tôi nổi da gà. Viên đá này là do lão cừu đặt trong khe đá. Nó muốn dụ tôi vào, mà vừa rồi nó cắn tay tôi. Chắc chắn không phải là phản ứng khẩn cấp. Nó cố ý đấy. Nó sẽ cắn đứt tay tôi. Tôi run rẩy, trực tiếp cầm lên một thanh sắt muốn xử lý nó một trận. Cha tôi đã trở lại vào giờ này. Con cừu phát ra giọng nói thê lương. Nghe có vẻ như vẫn còn một chút bất bình khi cha tôi đến bên tôi. Những gì tôi nhìn thấy là một cảnh tượng như vậy. Con cừu quẻ chân nằm trong góc run rẩy, miệng cong mắt, cằm nghiêng. Tôi cầm một cây gậy và trông rất dữ dội. Con đánh nó làm gì? Cha tôi giận dữ hét lên, nhanh chóng mở cửa chuồng cừu, đem con cừu già đó ra. Cha đau lòng xoa xoa cái chân què của lão cừu, lại hét vào mặt tôi, con đánh nó khi ta không có ở nhà. Nó già như vậy rồi. Tại sao con lại không hiểu chuyện như vậy? Tôi tức giận nghiến răng nghiến lợi cha. Nó cắn tay con. Nếu con không đánh nó có thể cắn con không? Cha tôi nói, xoa dịu con cừu già đang run rẩy, trong mắt đầy thương hại. Cha vác con cừu già lên rồi đi vào trong nhà. Khi đến cửa, lão cừu chậm rãi quay đầu lại. Nó bị cuốn đi như một con người. Mở miệng ra, máu của tôi vẫn còn trên răng. Da đầu tôi tê dại, đau miệng. Tôi luôn biết, cừu già nhà tôi khác với những con cừu khác. Nó thông minh có thể khiến người ta cảm thấy nỗi sợ hãi từ tận đáy lòng tôi. Trực giác cũng đang nói với tôi, lão cừu tuyệt đối không phải vì ra khỏi chuồng cừu tự do đơn giản như vậy. Cha tôi đặt nó ở phòng sau. Cha lại sắp xếp một tấm chăn mới ấm áp, nằm xuống đất cho lão cừu ngủ. Tôi thấy trong lòng phát chua chát. Cha làm gì thế? Để nó ngủ trong nhà. Con cừu nghe thấy tôi nói, trốn sau lưng cha tôi. Cha tôi chỉ vào mũi tôi mắng. Đứa trẻ chết không có lương tâm. Nếu không phải con cừu, con đã bị con chó đó lấy đi rồi. Cha tôi nói là chuyện xảy ra hôm trước. Cha giúp hàng xóm thu gạo. Công việc chăn cừu rơi vào tay tôi. Khi tôi dẫn dây dê đến con đường vắng vẻ, một con chó hoang chạy ra khỏi rừng. Nó chịu khổ, nhìn chằm chằm vào tôi lộ ra răng nanh, phát ra tiếng thút thít kinh ngạc. Tôi sợ chân mềm nhũn, ngồi trên mặt đất. Cừu già phía sau đạp móng cừu chắn trước mặt tôi. May mà người lớn nghe thấy tiếng gào của tôi, nhanh chóng đến đây. Con chó hoang đó bị bắn mất rồi. Trong thời đại đó, chó hoang trên núi đeo ăn thịt người chết tự nhiên cũng sẽ bắt đi đứa bé. Chuyện lão cừu bảo vệ tôi truyền khắp làng. Hàng xóm khen ngợi con cừu già này. Thật may mắn, một con cừu già như vậy cho anh 10.000, anh có bán được không? Rất cảm động, cha tôi má đỏ bừng không bán. Ông bạn già và tôi lớn lên cùng nhau, mau gọi chú cừu đi. Cha tôi vừa nói vừa chuyển đề tài sang tôi. Tôi bị mọi người đẩy đến trước mặt con cừu già đó. Có người đều đang chờ tôi mở miệng gọi tiếng cừu chú kia. Ngay cả lão cừu cũng dùng đôi mắt quỷ dị đó đi quanh tôi. Nhưng tôi biết có gì đó không ổn. Tôi không muốn nói. Người ta tự biết là chán.
Tất cả đều tan rồi, cha tôi cũng không ép tôi nói. Chỉ có con cừu già kia trong mắt dường như lóe lên oán hận. Cha tôi uống rượu, ngồi trong chuồng dê ôm lão cừu. Tiếp tục nói chuyện một đêm. Cho đến hôm nay, cha tôi như bị con cừu già đó mê hoặc vậy. Không nghe lời giải thích của tôi, còn cõng con cừu già vào trong nhà. Tôi nhìn cha sờ đầu lão cừu. Luôn có một cảm giác tồi tệ. Nó giả vờ là nó không bị thương gì cả. Giọng tôi vừa rơi xuống, con cừu già kia kêu 2 tiếng. Mặc trang phục móng guốc què qua trước mặt cha tôi. Cha nhìn tôi một cái, nó đã cứu mạng con. Có bị thương không? Để nó ngủ trong nhà. Khi cha nói chuyện, lão cừu nhìn thẳng vào tôi. Lông trên cằm ẩm ướt, nó chảy nước miếng. Những sợi lông trên lưng tôi dựng đứng. Ngay cả da đầu cũng phải nổ tung, để khi tôi mở miệng, âm thanh bị nghẹn. Con sẽ không để nó ngủ trong nhà. Nó muốn ăn con. Cha tôi kiên nhẫn đến cùng cực, tát tôi thật mạnh. Cừu nhà ai sẽ ăn thịt người? Đẩy giữa hai. Trời tối rồi, cha tôi kéo tôi về phòng trước. Tôi khóc. Cha ngồi trên giường hút thuốc. Cừu là động vật ăn tạp. Chỉ cần ăn cỏ no rồi, sẽ không đi ăn gì khác. Tôi nghi ngờ nói, xem cừu nhà thôn trưởng, ăn thịt gà là bị giết thịt. Cha tôi thế nào rồi, miệng thế là dính thịt rồi. Cừu rất tò mò. Một khi nếm được mùi thịt, sẽ nghĩ xem thịt khác có ngon không. Tôi lau sạch nước mắt, đưa tay phải lên cho cha tôi xem. Có phải như vậy không? Cha tôi lúc này mới để ý thấy tôi vẫn còn đang thấm vết thương máu. Cha không thể tin được, nói thật là do con cừu của cha cắn. Tôi nhìn cha, hy vọng cha có thể công bằng một chút, nhưng cha tôi cau mày. Màu trên mặt. Câu nói cũ là vậy, không nhất thiết. Đi ngủ đi. Tôi thất vọng nhìn cha một cái, trong lòng cảm thấy lạnh. Đèn tắt, trong nhà tối om. Tôi nằm trên giường, không dám nhắm mắt. Cha thà tin lão cừu là bị tôi đánh phản kích mới cắn tôi, cũng không muốn tin lời tôi nói. Cha tôi và lão cừu có tình cảm rất sâu sắc. Như ông ấy nói, nó được nuôi từ khi còn nhỏ. Nghe trưởng thôn nói, khi mẹ tôi bị giam giữ, cha chỉ chăm sóc trải lông cho cừu, súp gà hầm trong nồi đều bị cháy hết rồi, suýt cháy. Cũng là sau chuyện này, khi tôi 8 tuổi, mẹ tôi nghĩ cha tôi không đáng tin cậy, ly hôn với cha tôi và đi rồi. Trong lòng tôi cay đắng. Nằm nửa ngày chăn đều không bị tôi sưởi ấm. Đồng hồ tích tắc, kim vang lên, cùng với tiếng bước chân và thở nặng nhọc. Mới bắt đầu cực gần, nhưng trong vòng vài giây, âm thanh đã được dán vào cửa. Tôi nhìn chằm chằm vào cửa, tâm trạng bất an như một con bọ, từ xương sống đến đỉnh đầu. Tiếng thở ngoài cửa ngày càng nặng. Sau đó tay nắm cửa di chuyển xuống dưới. Một bóng đen dài xuất hiện trong phòng. Nó đứng ở cửa không vào, khí tràn ngập toàn bộ căn phòng. Người nông thôn ngủ, chỉ cách cửa vài bước chân. Cho dù không nhìn rõ, tôi cũng có thể nói từ hình dạng của cái bóng. Tôi hoàn toàn có thể nhận ra. Nó giữ tư thế đứng, đi thẳng vài bước về phía nhà. Tôi nhanh chóng nhắm mắt lại giả vờ ngủ, hy vọng cha tôi có thể nghe thấy tiếng động và thức dậy. Nhưng cha ngủ rất ngon, thậm chí còn phát ra tiếng nghiến răng nhỏ. Âm thanh này càng ngày càng gần tôi. Màng tai tôi phồng lên, tim đập nhanh hơn, vết thương ở tay phải đau nhói. Tôi có thể cảm nhận được có một ánh mắt rơi vào đầu tôi. Lão cừu đang nhìn chằm chằm vào tôi. Nhiệt độ trong nhà giảm xuống 10 độ. Lạnh buốt. Tôi lạnh hơn rồi. Tôi cần miếng thịt trong miệng, buộc bản thân có thể giả vờ được. Đừng hét lên. Thời gian trôi qua từng giây. Tôi cắn đến miệng muốn rửa máu. Lão cừu vẫn nhìn thẳng vào tôi. Đột nhiên có mùi thối rữa vào khoang mũi. Hơi nóng ẩm ướt phun lên đỉnh đầu tôi. Tôi vô tình run rẩy. Sau đó da đầu tôi căng lại. Nó đang nhai tóc tôi. Tôi không thể chịu nổi nữa, lấy đèn pin mà các công ty xung quanh sử dụng để chiếu sáng, đập vỡ. Sau đó phát ra tiếng hét lớn nhất. Cha tôi bật đèn và ngồi dậy. Chỉ thấy lão cừu nằm trên mặt đất co giật, mắt sưng lên. Đuôi tóc tôi ướt và dính. Chỉ muốn giải thích, nhưng cha tôi lại kéo cổ áo tôi ra ngoài. Thằng nhóc đã quen với mùi hôi của con rồi. Tôi biết cha hiểu lầm. Tôi đóng cửa rồi. Tôi khóc. Nó muốn ăn con. Nó bóp tóc con chỉ để thử xem có thể ăn được không. Cha tôi lôi tôi ra sân. Nhìn thấy cỏ trong chuồng cừu chưa ăn xong, ông ấy dán mạnh vào khủ tay xương hông của tôi. Nói dối. Con đành nó thậm chí còn chưa ăn hết cỏ. Nó sẽ đói.
Nó chỉ nhìn nhầm và nhìn nhầm tóc của con thành cỏ. Con một ngày thần linh nói chuyện không ra ngoài. Để cái gì mê hoặc con? Tôi nhìn vào trong nhà, hai cái móng con cừu trước đặt trên cửa sổ, đang hả hê xem sự náo nhiệt của tôi. Lão cừu này là trái tim của cha tôi. Bình thường cũng là sủng mà kiêu ngạo, cho nên mới dám làm hành động nguy hiểm này với tôi. Tức giận từ trong lòng, tôi thoát khỏi xiềng xích của cha tôi, muốn xông vào nhà và chiến đấu với nó. Cha tôi phản ứng nhanh hơn, cha đá tôi xuống. Tôi ngã xuống đất. Tiếng động lớn đánh thức hàng xóm xung quanh tôi. Mấy ông chú chạy tới ngăn lại cha tôi. Một người đi gọi trưởng thôn, nhìn tôi khóc. Trưởng thôn không kịp mặc áo ngoài, bảo vệ tôi sau lưng và hỏi chuyện gì đã xảy ra. Cha tôi vừa định mở miệng, trưởng thôn liếc mắt nhìn cha. Con nói, tôi mím môi. Nằm trên vai trưởng làng chỉ vào nhà. Bên cửa sổ đã không còn bóng của lão cừu nữa. Con cừu của nhà tôi, nó muốn ăn tôi. Tôi vừa nói xong, sắc mặt của người lớn thay đổi. Đặc biệt là trưởng làng, hắn nhìn cha tôi bối rối, bảo vệ tôi chặt chẽ hơn. Cha tôi đứng trước cửa liên tục giải thích. 2 ngày trước không phải đứa trẻ đi chăn cừu sao? Có thể là làm cho con chó hoang đó sợ hãi, chú cừu còn cứu con bé. Tôi đã khóc nhiều hơn khi nhắc đến chuyện này. Tôi cũng vừa nhìn thấy cái bóng đó. Tôi mới nhận ra có gì đó không ổn. Lão cừu lặng lẽ đi sau lưng tôi. Cái bóng dài theo chiều dọc. Nó lợi dụng lúc tôi thư giãn, đứng thẳng dậy và đi theo tôi. Nếu không phải đột nhiên xuất hiện chó hoang, tôi đã bị nó ăn rồi. Tôi nói rõ nguyên nhân và hậu quả với trưởng thôn. Âm thanh cha tôi lập tức được kéo lên vài độ. Làm sao con có thể nói dối? Nó mới 18 tuổi. Nó có nói dối không? Trưởng làng hét lên. Mọi người vào trong và bắt con cừu đó đi. Cây liệu đứng không được. Thân hình cao lớn của cha tôi chắn trước cửa, thế nào cũng không chịu nhượng bộ. Cha càng lúc càng kích động. Các mạch máu trong thái dương sụp đổ, đầy mắt đều là vệt máu đỏ. Nếu muốn bắt thì bước qua tôi trước đã. Cha tôi nói. Cha nằm sấp trên mặt đất, hai tay nắm chặt khung cửa. Mọi người, hãy nhìn tôi, để tôi xem. Không ai dám nhúc nhích. Trưởng làng nhướng mày thất vọng. Lão Mã, không phải anh không biết luật lệ của tổ tiên chúng ta trong làng sao? Anh muốn ăn thịt người à? Không được. Cha tôi không hờn dỗi đâu. Tôi và con cừu từ nhỏ đến lớn, nhà tôi không coi trọng tôi, ngay cả cơm cũng không cho tôi ăn. Mùa đông năm 4 tuổi, là cừu cho tôi trái cây để sưởi ấm, tôi mới sống sót. Con cừu này không thể bắt được. Làng thở dài. Hắn vỗ nhẹ vào lưng tôi, an ủi tôi, lại nói với cha tôi. Tình bạn của anh với con cừu này mọi người đều nhìn thấy trong mắt. Nhưng anh đã nghĩ chưa, điều kiện như chỗ chúng ta, một con cừu bình thường có thể sống hơn 30 năm không? Cừu không thể dính linh hồn. Tôi thấy tay Thúy Hoa bị thương rồi. Là con cừu kia cắn phải không? Anh để nó trong nhà. Thật sự không sợ con gái mình để cho con vật này ăn. Trưởng làng nói xong, cha tôi cũng im lặng, nhưng vẫn bám chặt khung cửa không buông tay. Ai trả tiền cũng không chịu. Một người chú đến bên cạnh trưởng làng, thì thầm hỏi phải làm gì. Cừu chắc chắn là tuyệt vời. Lần này cắn là thăm dò, lần sau sẽ dám ăn thịt người. Tôi có một ý tưởng, mọi người sẽ nói chi tiết khi đến nhà tôi. Trưởng thôn thấp giọng đáp lại, lại nhìn về phía bông hoa cười hiền lành của tôi. Mấy ngày nay ở nhà trưởng thôn được không? Tôi không yên tâm, cha tôi và lão cừu ở một mình với nhau. Trưởng làng thấy được sự lo lắng của tôi, tiến lên vỗ vai cha tôi. Lão Mã, đứng dậy đi, không khó cho anh. Nhưng vì sự an toàn, cừu không được để trong nhà. Cha tôi vui mừng, nhanh chóng đứng dậy khỏi mặt đất. Trên mặt mới có nụ cười đã lâu không gặp. Chỉ cần không bắt nó thì sao cũng được. Cha tôi nói, dường như để chứng minh, mang con cừu già đó ra. Dưới ánh mắt của mọi người, cừu già bị nhốt lại vào chuồng cừu. Có lẽ nó biết mọi người đang nói gì. Mắt cúi thấp không dám nhìn thẳng vào chúng tôi. Lão Kiop chỉ dám ánh mắt rơi vào trên người tôi, mắt đỏ tươi. Trong lòng tôi tràn ngập niềm vui. Tôi để trưởng làng đưa tôi về nhà. Mọi người tụ tập ở nhà trưởng làng, thảo luận phải làm gì với con cừu già đó. Mấy ngày trước họ còn khen ngợi lão cừu. Khi tôi nói chi tiết, họ mới cảm thấy có gì đó không ổn. Tôi nói, sao cừu nhà anh ta có thể sống lâu như vậy? Hóa ra là thành tinh. Hàng xóm nhà tôi, chú Quách nói, nơi này dựa vào núi, động vật không thể nuôi được 18 năm, sau 10 năm sẽ thành ác. Thị trưởng ngắt lời anh ta, đừng nói dối trước mặt trẻ con. Con vật này chiếm ngôi sao, là muốn ăn người. Con dâu trưởng thôn nhìn hắn một cái, điều đó còn đáng sợ hơn. Theo tôi thấy, cừu nên bị giết và giữ lại sớm muộn gì cũng là một tai họa. Chú Quách cười ha ha sau khi giết thịt cừu cho tôi nhé. Ông ta lại giải thích rằng vợ tôi sắp sinh. Nghĩ đến việc bổ sung, tôi vội vàng gật đầu ăn gì cũng được. Hắn hỏng rồi.
Tôi kể lại những gì đã xảy ra trong ngày, bao gồm cả việc lão cừu cắn tôi. Tôi càng nói tiếp, mặt người lớn càng trắng bệch. Cho đến khi tôi nói đến con cừu già vắt tóc tôi, chú Quách run rẩy, đứng dậy muốn đi, vợ tôi còn ở nhà chờ tôi đây. Tôi sẽ về trước. Thôn trưởng cũng không đưa hắn ra ngoài, mà là vô cùng nghiêm túc nhìn tôi Thúy Hoa. Những gì con nói là thật. Con vật đó như thế này. Tôi nghiêm túc gật đầu, sắc mặt của trưởng làng càng xấu đi. Cừu này sắp thành tinh rồi. Tay chân tôi lạnh, thậm chí sẽ không di chuyển nữa, trong miệng như có một miếng gừng. Trưởng làng lục trong tủ ra một gói thuốc diệt chuột, đã quyết định. Ngày mai nhân lúc cha ra ngoài giúp việc, cho thuốc này vào cỏ. Những người khác nói không được. Hiệu quả chậm, nếu con cừu này bị bệnh, cắn người thì sao? Muốn tôi nói, lát nữa bóp chặt thời gian, đấm chết con cừu đó đi. Kéo súng đi, sức mạnh của con cừu lớn như vậy. Một cái cũng có thể khiến con chảy máu não. Tôi đồng ý với cách của trưởng làng. Đầu độc nó. Chúng ta một đám người cùng lên còn có thể sợ một con cừu già. Tất cả đều xông lên. Trực tiếp đánh chết đi, nếu hạ độc thì thịt cừu không thể ăn được nữa. Thịt cừu già chỉ thơm thôi. Tại sao anh lại tham lam như vậy? Không thiếu cái này đâu. Chú Quách không đi. Đứng trước cửa sổ làm gì? Con dâu trưởng thôn nghi ngờ nhèo mắt. Một khắc sau lại ngồi sụp xuống đất, sợ hãi, hét lên.